cho muối để cho nó hết nhé. Chào các bạn đã trở lại với kênh của mình. Ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn món chạch chiên giòn. Nguyên liệu chính đó là chạch này, và gồm có bột này để chiên giòn lên. Bên cạnh đó thì cần chanh, tỏi, ớt để pha nước chấm. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào pha bột trước nhé. Đầu tiên thì mình sẽ cho một bát. Đó thì sẽ đập một quả trứng gà vào. Và sẽ cho trộn nó lên. Cho thêm một ít nước vào. Thì nó sẽ dính đều vào con chạch. Đây thì mình sẽ đặt bếp. Trơn. Ta cho dầu nóng lên đã. Bây giờ thì mình sẽ thả con chạch vào.
Cho các thứ gia vị vào. Mình sẽ cho vào để đậy lại lên. Lá lốt để cho vào cho thơm. Sẽ thái theo khúc hơi to một xíu. Rồi, mình sẽ cho lá lốt vào. Thành mình sẽ vớt nó ra. Chanh vào. Cùng thưởng thức mấy món chạch chiên này cùng với mình. Đây là cả một con chạch rất là to. Mình sẽ bẻ nó ra nha. Nó có cả trứng này các bạn này. Đó, đây là một cái đuôi. Chấm cái này nước chấm tỏi ớt. Thơm và giòn, có vị của lá lốt, có cả cay của ớt nữa. Mình sẽ ăn kèm một ít lá lốt nữa cho nó thơm nha. Lá lốt này nó cũng được chiên nên nó rất là giòn.